Thưa quý vị, chào mừng bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi, nơi chúng tôi bắt đầu cuộc hành trình hấp dẫn vào trung tâm của những hiện tượng đáng kinh ngạc nhất của thiên nhiên. Hôm nay, chúng ta đi sâu vào thế giới bão cát đầy mê hoặc và thường nguy hiểm, nơi sức mạnh nguyên sơ của gió và cát hội tụ để tạo ra một cảnh tượng vừa quyến rũ vừa ghê gớm. Khi di chuyển qua những bãi cát xoáy và khám phá bí mật của những kỳ quan thiên nhiên này, chúng ta sẽ làm sáng tỏ cơ sở khoa học đằng sau chúng. Khám phá tác động toàn cầu của chúng và nhận được sự đánh giá mới về các động lực hình thành nên hành tinh của chúng ta. Hãy tham gia cùng chúng tôi khi chúng tôi bắt đầu một cuộc thám hiểm ly kỳ xuyên qua thế giới bão cát, nơi trái đất thể hiện một màn trình diễn khó quên. Bão cát, thường được gọi là Havok ở một số khu vực, là hiện tượng khí tượng tự nhiên có thể tàn phá cả môi trường và cơ sở hạ tầng của con người. Những khối cát và bụi xoáy này có khả năng gây ra nhiều thiệt hại, từ suy thoái môi trường đến rủi ro sức khỏe và thiệt hại kinh tế. Trong bài viết này, chúng ta sẽ đi sâu vào các chi tiết phức tạp của bão cát, khám phá cơ chế hoạt động của chúng, mức độ thiệt hại và cách xã hội có thể giảm thiểu tác động của chúng. 2. Hiểu về bão cát. Bão cát là gì? Bão cát là sự xáo trộn khí quyển dữ dội, đặc trưng bởi sự lơ lửng của các hạt cát và bụi trong không khí. Chúng thường xảy ra ở những vùng khô cằn hoặc sa mạc và được thúc đẩy bởi dòng gió mạnh. Nguyên nhân gây ra bão cát. 1. Môi trường khô cằn và bán khô cằn. Bão cát phổ biến nhất ở các vùng khô cằn và bán khô cằn, nơi có thảm thực vật hạn chế và đất khô, tơi xốp. Những điều kiện này cho phép dễ dàng di chuyển cát và bụi bằng gió. 2. Gió mạnh. Động lực chính gây ra bão cát là gió mạnh và kéo dài. Khi những cơn gió mạnh quét qua những vùng đất khô cằn, cằn cỗi, chúng cuốn theo và mang theo các hạt bụi và cát vào không khí. 3. Thiếu thảm thực vật. Ở những khu vực có thảm thực vật thưa thớt hoặc không có thảm thực vật, đất bị lộ ra ngoài và dễ bị xói mòn do gió. Thảm thực vật đóng vai trò như một rào cản tự nhiên, ổn định đất và ngăn không cho đất dễ dàng bị cuốn trôi. 4. Hạn hán. Hạn hán kéo dài có thể làm khô đất và khiến đất dễ bị xói mòn do gió hơn. Không có độ ẩm, các hạt đất trở nên lỏng lẻo và dễ dàng bị gió cuốn đi. 5. Đất và cát tơi xốp. Đất cát và đất tơi xốp dễ bị xói mòn do gió hơn. Các hạt càng nhỏ và nhẹ thì chúng càng dễ bay vào không khí. Cát mịn và phù sa đặc biệt dễ bị ảnh hưởng. 6. Hoạt động của con người. Các hoạt động của con người, chẳng hạn như phá rừng, chăn thả quá mức và sử dụng đất không hợp lý, có thể làm trầm trọng thêm các điều kiện dẫn đến bão cát. Khi thảm thực vật tự nhiên bị loại bỏ, đất trở nên dễ bị xói mòn do gió hơn. 7. Các kiểu khí hậu. Một số điều kiện khí hậu nhất định, chẳng hạn như mặt trận lạnh, hệ thống áp suất thấp và chênh lệch nhiệt độ, có thể tăng cường tốc độ gió và góp phần hình thành bão cát. 8. Đặc điểm địa lý. Địa hình của một khu vực có thể ảnh hưởng đến khả năng xảy ra bão cát. Ví dụ, các thung lũng và vùng trũng có thể tạo thành phễu và tăng cường gió, làm tăng khả năng hình thành bão cát. 9. Sa mạc hóa. Sa mạc hóa, quá trình đất đai màu mỡ trở thành sa mạc do nhiều yếu tố khác nhau, có thể dẫn đến việc mở rộng các khu vực khô cằn và tăng tần suất bão cát. Tần suất và vùng bị ảnh hưởng. Theo cập nhật kiến thức gần đây nhất của tôi vào tháng 9 năm 2021, bão cát có thể xảy ra ở nhiều nơi trên thế giới, đặc biệt là ở các vùng khô cằn và bán khô cằn. Tuy nhiên, các hiện tượng cụ thể có thể thay đổi theo từng năm do sự biến đổi tự nhiên và điều kiện khí hậu. Một số vùng được biết đến là nơi thường xuyên xảy ra bão cát bao gồm: 1. Sa mạc Sahara. Sa mạc Sahara ở Bắc Phi nổi tiếng là nguồn của những cơn bão cát lớn có thể ảnh hưởng đến không chỉ các quốc gia Bắc Phi mà còn cả các khu vực ở châu Âu, bao gồm cả Địa Trung Hải. 2. Sa mạc Gobi. Sa mạc Gobi ở châu Á, đặc biệt là ở Trung Quốc và Mông Cổ, thường xuyên hứng chịu bão cát, có thể ảnh hưởng đến chất lượng không khí và tầm nhìn ở những khu vực đó. 3. Trung Đông. Các quốc gia ở Trung Đông như Ả Rập Saudi, Iran và Iraq thường xuyên xảy ra bão cát, đặc biệt là trong những tháng mùa xuân và đầu mùa hè. 4. Úc. Các vùng của Úc, đặc biệt là vùng nội địa khô cằn, thường xuyên hứng chịu bão bụi và bão cát, trong đó đáng chú ý nhất là xảy ra ở bang Nam Úc. 5. Tây Nam Hoa Kỳ.
Các vùng sa mạc ở phía tây nam Hoa Kỳ, bao gồm Arizona và New Mexico, thỉnh thoảng gặp phải bụi và bão cát. 6. Trung Quốc. Ngoài sa mạc Gobi, nhiều khu vực khác nhau ở miền Bắc Trung Quốc, chẳng hạn như Nội Mông, dễ bị ảnh hưởng bởi bão cát, đôi khi dẫn đến các vấn đề về chất lượng không khí ở các thành phố lớn như Bắc Kinh. 3. Cơ chế gây thiệt hại do bão cát. Bão cát phát triển như thế nào? 1. Môi trường khô cằn hoặc bán khô cằn. Bão cát thường xảy ra ở những vùng có khí hậu khô cằn hoặc bán khô cằn, nơi có ít thảm thực vật và có nhiều đất và cát tơi xốp, lộ thiên. Những môi trường này dễ bị xói mòn do gió hơn. 2. Đất và cát khô. Thành phần chính tạo nên bão cát là đất hoặc cát khô. Hạn hán kéo dài có thể làm khô đất, tạo điều kiện cho gió cuốn trôi các hạt dễ dàng hơn. Việc thiếu độ ẩm làm cho đất trở nên lỏng lẻo và dạn hạt. 3. Gió mạnh. Động lực chính tạo ra bão cát là gió mạnh và kéo dài. Những cơn gió này có thể bắt nguồn từ nhiều nguồn khác nhau, bao gồm hệ thống thời tiết, mặt trận lạnh hoặc độ dốc áp suất cục bộ. Tốc độ gió ít nhất là 20 dặm một giờ, 32 km một giờ, thường là cần thiết để bắt đầu điều kiện bão cát. 4. Ma sát bề mặt. Khi gió mạnh thổi qua mặt đất, chúng tương tác với bề mặt. Ma sát giữa gió và bề mặt đất hoặc cát lỏng lẻo bắt đầu nâng các hạt nhỏ lên không khí. 5. Muối. Sau khi các hạt ban đầu được nhấc lên, chúng sẽ không bay lên cao ngay lập tức vào khí quyển. Thay vào đó, họ trải qua một quá trình gọi là ướp muối. Điều này liên quan đến sự nảy và nhảy của các hạt cát và bụi gần mặt đất, được điều khiển bởi động năng của gió. Những hạt này va chạm với bề mặt, đánh bật nhiều hạt hơn trong quá trình này. 6. Huyền phù. Một số hạt bị nhiễm muối sẽ lơ lửng trong không khí hỗn loạn. Hệ thống treo này cho phép chúng bay cao hơn vào bầu khí quyển. Các hạt lớn hơn có xu hướng lắng trở lại mặt đất sớm hơn, trong khi các hạt mịn hơn có thể lơ lửng trong thời gian dài hơn. 7. Giảm tầm nhìn. Khi có nhiều hạt lơ lửng trong không khí, chúng tạo ra đám mây bụi và cát dày đặc. Điều này làm giảm đáng kể tầm nhìn, thường xuống mức gần bằng không, vốn là đặc điểm của bão cát. 8. Vận chuyển. Các hạt lơ lửng có thể được gió thịnh hành mang đi một quãng đường dài. Bão cát có thể di chuyển hàng trăm, thậm chí hàng nghìn km, ảnh hưởng đến các khu vực xa khu vực nguồn của chúng. 9. Lắng động. Cuối cùng, bão cát mất năng lượng và trọng lực khiến các hạt lơ lửng lắng trở lại mặt đất. Sự lắng động này có thể dẫn đến sự tích tụ bụi và cát mịn trên cảnh quan, đôi khi dẫn đến hình thành cồn cát. Tốc độ và hướng gió. Cường độ và hướng gió đóng vai trò quan trọng trong việc xác định mức độ nghiêm trọng và hướng của bão cát. Tốc độ gió cao hơn có thể mang các hạt đi xa hơn và gây ra nhiều thiệt hại hơn. Kích thước hạt cát. Kích thước của các hạt cát và bụi trong bão cát có thể rất khác nhau. Các hạt lớn hơn có thể gây hư hại cho các công trình và phương tiện, trong khi các hạt nhỏ hơn gây nguy hiểm cho sức khỏe khi hít phải. 4. Tác động môi trường. Xói mòn đất và sa mạc hóa. Bão cát góp phần xói mòn đất và mở rộng các khu vực sa mạc, dẫn đến sa mạc hóa. Quá trình này gây tổn hại đến hệ sinh thái và làm giảm diện tích đất canh tác. Tác động đến thảm thực vật. Tác động mài mòn của các hạt cát có thể làm bong tróc lá cây và làm hỏng cấu trúc thực vật, ảnh hưởng đến cả cảnh quan thiên nhiên và nông nghiệp. Chất lượng không khí suy giảm. Trong cơn bão cát, chất lượng không khí xấu đi đáng kể do sự hiện diện của bụi và các chất ô nhiễm trong không khí, dẫn đến các vấn đề về hô hấp và giảm tầm nhìn. 5. Thiệt hại về cơ sở hạ tầng. Thiệt hại cho các tòa nhà và công trình. Bão cát có thể gây ra thiệt hại đáng kể cho các tòa nhà, bao gồm hư hỏng cấu trúc, cửa sổ bị vỡ và hư hỏng mái nhà. Tác động đến giao thông. Bão cát có thể làm gián đoạn hệ thống giao thông bằng cách giảm tầm nhìn trên đường và đường băng, dẫn đến tai nạn và chậm trễ trong việc đi lại. 5. Rủi ro sức khỏe. Vấn đề về đường hô hấp.
Hít phải cát mịn và các hạt bụi có thể dẫn đến các vấn đề về hô hấp, đặc biệt ở những người có bệnh lý từ trước. Kích ứng mắt. Kích ứng mắt là triệu chứng thường gặp khi có bão cát. Các hạt bụi gây khó chịu và có khả năng gây tổn thương cho mắt. Dị ứng và nhiễm trùng. Bão cát có thể làm trầm trọng thêm tình trạng dị ứng và tăng nguy cơ nhiễm trùng do có chất kích thích trong không khí. 7. Hậu quả kinh tế. Thiệt hại về nông nghiệp và mùa màng. Bão cát có thể tàn phá cây trồng nông nghiệp, dẫn đến giảm năng suất và thiệt hại kinh tế cho nông dân. Chi phí vệ sinh và sửa chữa. Chi phí dọn dẹp sau bão cát và sửa chữa cơ sở hạ tầng bị hư hỏng có thể rất lớn đối với cả cá nhân và chính phủ. 8. Giảm thiểu và chuẩn bị. Hệ thống cảnh báo sớm. Hệ thống cảnh báo sớm hiệu quả là rất quan trọng để cảnh báo cộng đồng về những cơn bão cát sắp xảy ra, cho phép họ thực hiện các biện pháp bảo vệ. Các biện pháp bảo vệ. Các cá nhân và cộng đồng có thể thực hiện các bước để bảo vệ bản thân và tài sản của mình trong bão cát, chẳng hạn như bịt kín cửa sổ và cửa ra vào. 9. Biến đổi khí hậu toàn cầu và bão cát. Mối liên hệ giữa biến đổi khí hậu và bão cát. Biến đổi khí hậu có thể làm trầm trọng thêm tần suất và cường độ bão cát, khiến chúng trở thành mối lo ngại cấp bách hơn. Dự đoán tương lai. Các nhà khoa học đang nghiên cứu tác động tiềm tàng của biến đổi khí hậu đối với bão cát và phát triển các mô hình để dự đoán những cơn bão cát sẽ xảy ra trong tương lai. 10. Nghiên cứu trường hợp. Các sự kiện bão cát đáng chú ý và hậu quả của chúng. Việc xem xét các sự kiện bão cát trong quá khứ và hậu quả của chúng có thể cung cấp những hiểu biết có giá trị về thiệt hại mà chúng có thể gây ra. 11. Ngăn ngừa thiệt hại do bão cát. Dự án cải tạo sa mạc. Những nỗ lực cải tạo các khu vực bị sa mạc hóa và phục hồi thảm thực vật có thể giúp giảm thiểu các điều kiện dẫn đến bão cát. Quản lý đất bền vững. Thực hành quản lý đất bền vững có thể làm giảm xói mòn đất và nguy cơ sa mạc hóa. 12. Vai trò của công nghệ. Viễn thám và dự báo. Công nghệ tiên tiến, chẳng hạn như viễn thám và dự báo, rất quan trọng để theo dõi và dự đoán bão cát. Phương pháp khử bụi. Các phương pháp cải tiến nhằm ngăn chặn sự di chuyển của bụi và cát đang được phát triển nhằm giảm tác động của bão cát. 13. Nhận thức và giáo dục cộng đồng. Tăng cường các biện pháp an toàn. Giáo dục công chúng về các biện pháp an toàn trong bão cát là điều cần thiết để giảm thiểu rủi ro. Giáo dục môi trường. Nâng cao nhận thức về tác động môi trường của bão cát có thể thúc đẩy ý thức trách nhiệm bảo tồn các hệ sinh thái mỏng manh. 14. Phần kết luận. Tóm lại, bão cát là hiện tượng tự nhiên mạnh mẽ có thể gây ra thiệt hại lớn cho môi trường, cơ sở hạ tầng và sức khỏe con người. Với tần suất và cường độ của chúng có thể bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu, điều quan trọng là phải thực hiện các biện pháp chủ động để giảm thiểu tác động của chúng. Từ hệ thống cảnh báo sớm đến quản lý đất đai bền vững và tiến bộ công nghệ, việc giải quyết thiệt hại do bão cát đòi hỏi một cách tiếp cận nhiều mặt. 15. Câu hỏi thường gặp. 1. Điều gì gây ra bão cát? Bão cát chủ yếu được gây ra bởi gió mạnh cuốn theo các hạt cát và bụi lỏng lẻo vào khí quyển. 2. Bão cát có trở nên thường xuyên hơn không? Biến đổi khí hậu có thể góp phần làm tăng tần suất và cường độ bão cát ở một số vùng. 3. Làm cách nào để bảo vệ ngôi nhà của mình khi có bão cát? Bịt kín các cửa sổ, cửa ra vào và ở trong nhà có thể giúp bảo vệ ngôi nhà của bạn trong cơn bão cát. 4. Tôi nên thực hiện các biện pháp phòng ngừa sức khỏe nào khi có bão cát? Khi có bão cát, điều cần thiết là phải đeo kính bảo hộ và khẩu trang để ngăn ngừa các vấn đề về hô hấp và kích ứng mắt. 5. Có thể ngăn chặn hoàn toàn bão cát không? Mặc dù không thể ngăn chặn hoàn toàn bão cát nhưng các biện pháp chủ động có thể làm giảm tác động và tần suất của chúng. Tóm lại, hành trình xuyên qua thế giới bão cát của chúng tôi không có gì đáng chú ý, chúng ta đã chứng kiến vẻ đẹp đáng kinh ngạc và sức mạnh hủy diệt của những hiện tượng tự nhiên này, đồng thời hiểu rõ hơn về cơ chế phức tạp thúc đẩy chúng. Từ sa mạc Sahara rộng lớn đến những góc xa xôi của Gobi, bão cát là minh chứng cho bản chất luôn thay đổi và năng động của trái đất. Như chúng tôi đã phát hiện, những hiện tượng giông bão này không chỉ định hình nên cảnh quan mà chúng đi qua mà còn ảnh hưởng đến các kiểu khí hậu,
chất lượng không khí và cuộc sống của những người sống ở những vùng bị ảnh hưởng. Chúng tôi hy vọng rằng chuyến khám phá này sẽ giúp bạn hiểu sâu hơn về bão cát và khơi dậy cảm giác ngạc nhiên về những sức mạnh đáng chú ý đang diễn ra trong thế giới tự nhiên của chúng ta. Tạm chia tay các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi, chúc sức khỏe các bạn, hẹn gặp lại các bạn.